Khi mặt trời cuối cùng cũng chìm hẳn sau dãy núi phía tây, một sự biến đổi kỳ diệu bắt đầu diễn ra. Bóng tối không hề đáng sợ như người ta vẫn thường nghĩ. Thay vào đó, nó giống như một tấm màn những được kéo qua để lộ ra một sân khấu hoàn toàn mới. Không khí trở nên mát lạnh, hương thơm ẩm ướt của đất, của lá cây mực, của những đóa hoa chỉ nở về đêm. Gió nhẹ nhàng thổi qua những tán lá tạo nên một bản nhạc thì thầm. Đây là thời khắc chuyển giao, là lúc cánh cổng của một vương quốc khác đang từ từ hé mở. Bước chân đầu tiên vào khu rừng sau hoàng hôn giống như lạc vào một giấc mơ. Và rồi, điều kỳ diệu bắt đầu. Một chấm sáng nhỏ bé lóe lên, rồi một chấm nữa, rồi hàng ngàn, rồi hàng triệu chấm sáng bừng tỉnh. Chúng không phải là sao trên trời, mà là ánh sáng ngay trong tầm tay. Bạn có bao giờ tự hỏi làm thế nào mà những sinh vật nhỏ bé kia lại có thể tự mình tạo ra ánh sáng đẹp đẽ như vậy không? Đây không phải là phép thuật, mặc dù nó trông thật kỳ diệu. Đây là một hiện tượng khoa học có thật, được gọi là phát quang sinh học, bioluminescence. Hãy tưởng tượng nó giống như một phản ứng hóa học nhỏ xíu xảy ra bên trong cơ thể của sinh vật. Hầu hết các sinh vật phát quang có hai thành phần chính. Luciferin, nhiên liệu cho ánh sáng. Luciferase, công tắc, một loại enzyme. Khi luciferin kết hợp với oxy và có mặt của luciferase, một phản ứng hóa học xảy ra, năng lượng được giải phóng dưới dạng photon. Mọi loài có công thức luciferin và luciferase hơi khác nhau. Đó là lý do ánh sáng có nhiều màu khác nhau: xanh lá, xanh dương, vàng, cắm hoặc đỏ. Tại sao sinh vật tồn năng lượng để tạo ánh sáng? Vì nhiều lý do quan trọng cho sự sinh tồn: thu hút bản tình, săn mồi, tự vệ. Trong bóng tối rừng sâu hay đại dương thẳm, khả năng tự phát sáng là một siêu năng lực, một công cụ sinh tồn vô giá. Nó là khoa học, là nghệ thuật và là một phần của câu chuyện sống còn trên trái đất. Khi màn đêm buông xuống khu rừng huyền ảo, sân khấu không chỉ dành riêng cho thực vật. Một dàn hợp xướng của các loài động vật phát sáng cũng bắt đầu màn trình diễn của chúng. Nổi tiếng nhất và có lẽ là quen thuộc nhất với chúng ta chính là những con đom đóm. Một đàn đom đóm bay lượn trên một dòng suối nhỏ, ánh sáng phản chiếu trên mặt nước. Những ánh đèn nhấp nháy chính là ngôn ngữ của chúng. Mỗi loài có một kiểu nhấp nháy riêng. Sâu xuống dưới mặt đất ẩm ướt, những con giun phát quang để lại phía sau một vết sáng mờ ảo. Ánh sáng này có thể làm choáng kẻ săn mồi hoặc cảnh báo rằng chúng có độc. Không chỉ trên cạn, thế giới dưới nước trong các con suối cũng ẩn chứa những chầm sáng, cá, tôm nước ngọt dùng điểm sáng để giao tiếp. Ánh sáng giúp chúng nhận ra nhau, tạo thành đàn, báo động nguy hiểm hoặc thể hiện lãnh thổ. Ngoài đom đóm còn có bồ click, beetle, ruồi nam và vô số côn trùng khác. Mỗi loài có chiến lược phát sáng riêng. Mỗi loài là một mặt xích. Chúng làm rừng đẹp hơn và giữ cân bằng tự nhiên. Dòng suối về đêm như một dòng ngân hà thu nhỏ, một bản giao hưởng ánh sáng đang diễn ra ngay dưới chân chúng ta. Khi nói về khu rừng phát sáng, chúng ta không thể không nhắc đến những loài thực vật và nam, những nghệ sĩ thầm lặng của rừng. Nổi bật nhất là các loài nam phát quang, thường được gọi là nam ma, ánh sáng của cáo, foxtail, foxfire. Những cây nam mọc trên thân cây gỗ mực, rễ hoặc lá rơi. Ban ngày chúng trông bình thường, nhưng đêm xuống, một váng sáng xanh lục bùng lên. Đủ sáng nếu đất chúng lại gần nhau để bạn có thể đọc sách, ánh sáng cháy âm ỉ suốt đêm. Các nhà khoa học tin rằng ánh sáng này thu hút côn trùng hoạt động về đêm, bọ cánh cung, ruồi, sâu bướm. Khi côn trùng bò lên nằm, bào tử dính vào cơ thể chúng và được vận chuyển đi, giúp năm phân tán. Bên cạnh nam, rêu và tạo cũng góp phần, tạo nên các mảng phát sáng trên đá ẩm hoặc dọc bọ suối. Ánh sáng thường mạnh hơn sau mưa. Đi dọc con suối viễn rêu phát sáng như lạc vào xứ sở thần tiên. Khi lá rơi và phân hủy, vi khuẩn và nam phát quang mọc lên, biển thẫm lá thành một bầu trời sao bị đảo ngược. Mỗi bước chân có thể khiến chúng lóe sáng rồi tắt. Sự kết hợp của nằm trên cây, rêu trên đá và vi khuẩn trên lá tạo nên một không gian ba chiều đầy ánh sáng, một cảnh tượng không công nghệ nào có thể tái tạo. Trong số rất nhiều kỳ quan của khu rừng phát sáng, có lẽ không gì mê hoặc bằng màn trình diễn đồng bộ của loài sâu đom đóm. Không giống như những con đom đóm bay lượn tự do, một số loài tu tập với số lượng cực lớn trên cùng một cây hoặc ven sông. Hàng ngàn, thậm chí hàng triệu con đom đóm sẽ đồng loạt nhấp nháy cùng lúc, tạo ra một nhịp điệu hoàn hảo, bùng sáng rồi chìm vào bóng tối.
Hiện tượng này là một trong những bí ẩn lớn mà các nhà khoa học vẫn đang giải mã. Giả thuyết phổ biến là đây là cách khuếch đại tín hiệu giao phối. Khi tất cả nhấp nháy cùng nhau, tín hiệu trở nên mạnh mẽ và rõ ràng. Nó giống như một dàn hợp xướng, nơi tất cả cùng hát một nốt để vang dội hơn. Một con đầu đàn bắt đầu nhấp nháy, những con xung quanh quan sát và điều chỉnh nhịp để khớp, tín hiệu lan truyền như làn sóng. Quá trình này đòi hỏi nhạy cảm đáng kinh ngạc với ánh sáng và thời gian, minh chứng cho hành vi động vật phức tạp. Chứng kiến màn trình diễn này khiến người ta nín thở, hàng ngàn ánh đèn phản chiếu trên mặt nước nhân đôi sự kỳ ảo. Đó là một tác phẩm nghệ thuật của tự nhiên. Một bản giao hưởng ánh sáng nhắc nhở chúng ta về những điều kỳ diệu còn tồn tại. Những khu rừng phát sáng không chỉ là đối tượng nghiên cứu, từ xa xưa, chúng đã là nguồn cảm hứng cho truyền thuyết và câu chuyện dân gian. Đối với người cổ đại, những ánh sáng bí ẩn trong rừng phải là dấu hiệu của thế giới khác. Họ tưởng tượng đó là các vị thần, linh hồn hoặc những sinh vật ma thuật, nàng tiên, yêu tinh, các vị thần hộ mệnh của khu rừng. Ánh sáng lấp lánh của đom đóm được cho là bụi phép của các nàng tiên khi họ bay lượn. Người ta kể rằng nếu đi theo ánh sáng của đom đóm, bạn có thể tìm thấy con đường dẫn đến vương quốc của họ, một nơi ẩn giấu khỏi con mắt người thường. Nhưng cũng có truyền thuyết cảnh báo, ánh sáng ma trơi trong đầm lầy có thể dụ dỗ du khách vào nơi nguy hiểm. Đừng bao giờ đi theo những ánh sáng kỳ lạ. Những câu chuyện này được truyền từ đời này sang đời khác, gieo vào lòng người sự kính trọng và e sợ đối với khu rừng thiêng liêng. Tất cả nhắc rằng khu rừng phát sáng là một không gian đặc biệt, một cầu nối giữa thế giới của con người và thế giới của điều kỳ diệu. Những câu chuyện làm phong phú trải nghiệm. Chuyến đi vào rừng là vừa là khám phá khoa học, vừa là hành trình vào thế giới tưởng tượng và tâm linh. Chúng nhắc ta rằng thiên nhiên không chỉ là cây cối và động vật, mà còn chứa đựng những bí ẩn vượt ngoài tầm hiểu biết. Sau khi du hành qua thế giới của ánh sáng và sự sống, ta không khỏi kinh ngạc trước sáng tạo của thiên nhiên. Nhưng khu rừng phát sáng là một hệ sinh thái mỏng manh, nơi mọi sinh vật dù nhỏ đều đóng vai trò quan trọng. Kho báu này đang đối mặt với nhiều mối đe dọa: phá rừng để lấy gỗ, để làm nông nghiệp, ô nhiễm ánh sáng từ thành phố và khu dân cư, làm rối loạn nhịp tự nhiên của các loài như đom đóm. Ánh sáng nhân tạo, ô nhiễm nguồn nước và đất có thể dẫn đến suy giảm số lượng và hủy hoại nam vi khuẩn nền tảng. Sự biến mất của một loài có thể gây hậu quả không lường trên cả hệ sinh thái. Những sinh vật phát quang nắm giữ bí mật khoa học. Nghiên cứu luciferin và luciferase có thể mở ra ứng dụng trong y học, phát hiện tế bào ung thư, theo dõi virus. Bảo tồn chúng là bảo vệ nguồn tri thức có thể cứu mạng sống con người. Mọi chúng ta có vai trò: tắt đèn khi không cần thiết, ủng hộ tổ chức bảo tồn, tham gia trồng cây và giáo dục cộng đồng về giá trị đa dạng sinh học. Những hành động nhỏ hôm nay bảo đảm rằng thế hệ sau vẫn có cơ hội chiêm ngưỡng phép màu này. Khu rừng phát sáng là món quà, trách nhiệm của chúng ta là gìn giữ